Make up đầu jean bằng đồ trang điểm của má. Ở mấy tập trước mọi người nói cái này trang điểm đầu jean là đẹp lắm. Thì đang hết cái tông con mèo trong Tom and Jerry, thì bây giờ mình thử cái tông này nha. Đánh cái nàng trắng hơn tông da. Mình đánh mình che cái chân mày mình lại luôn. Đó, đủ trắng chưa? Không ngờ bảo bối của má lại có kem che khuyết điểm trắng tươi. Trời ơi, đã vậy nó còn dễ tán nữa mới ghê. Chấm miếng màu nâu dễ chân mày sáng sáng nha. Nè đây, xanh đỏ tím vàng đúng đồ jean của mấy bà luôn. Bây giờ mình chơi mấy cái sắc tím nha. Tím liệm tìm sim, tím hồng, tím đỏ, tím xanh. Mà màu nào màu nấy lên đậm quá trời. Đầu tiên thì đánh miếng trắng ngay đầu mắt. Rồi mình quất cái tím violet lên giữa bầu mắt. Rồi thêm một miếng xanh tím này nhìn đã con mắt lắm nè. Đồ jean mà sao thiếu được cái bọng mắt bả chà bứ được. Thiệt chứ cái bản mắt có màu đen làm eyeliner luôn cũng tiện chứ bộ. Nhìn nó nhỏ vậy chứ bốn màu má hồng lẫn nha. Tất nhiên mình sẽ xài phấn phủ trong đây luôn rồi. Tám màu son nè, nói gì đi mấy kheo. Màu cherry cherry rồi đó.